Kính chào cô chú, anh chị, quý vị và các bạn đã quay trở lại cái video tiếp theo của Tâm. Hôm nay Tâm xin chia sẻ với mọi người cái hoàn cảnh nhà cô Đinh Thị Lý. Cô ở địa chỉ xóm Chợ, thôn Thái Phù, xã Mai Đình, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Cô đang mắc phải căn bệnh ung thư trực tràng, lại đang chuyển răng hạch di căn trong suốt 6 năm đến bây giờ. Kinh tế thì cũng càng dần càng khó khăn này. Đặc biệt cô còn có một cái người con trai sinh năm 2000. Trong một lần va chạm ngoài xã hội, em đã phải đi trả án 13 năm. Hiện tại em mới đi được hơn 1 năm, thì thật sự là còn tổng cộng 10 năm nữa em mới có thể về địa phương để chăm sóc cho mẹ. Thì thời gian rất chi dài. Còn cô thì một mình vẫn đang chiến đấu với cái căn bệnh ung thư của mình. Anh em, gia đình, bạn bè cũng chỉ giúp được phần nào thôi mọi người. Còn cô đi bận, cô vẫn cố gắng đi làm và trồng những luống rau ở nhà mình để kiếm thêm tiền và để nuôi bản thân và có thêm tiền thuốc thang trong cái lần điều trị của mình. 10 ngày cô lại phải đi trị xạ một lần tại bệnh viện ung biếu Hà Nội. Mỗi lần điều trị thì cô phải ở lại đến 4 hoặc 5 ngày thì mới được ra viện mọi người ạ. Thì cái hoàn cảnh thật sự rất là chi là khó khăn mọi người ạ. Thì ngày hôm nay tới thăm cô cùng Tâm thì còn có 2 người bạn của Tâm đến để thăm cô, và thay mặt những cái tấm lòng quý mẹ thường quân đã gửi qua Tâm và qua 2 người bạn của Tâm đến đây để trao trực tiếp cho cô. Thì Tâm mời tất cả mọi người cùng 3 anh em vào thăm cô nhé. Tại vì là lúc ra là anh yêu cháu thì cũng hay đi, nhưng mà cũng không biết, cho nên là có biết đâu phải có người báo mới biết chứ. Cô ở bên nhà chú Tân bên kia kìa, là chú nuôi cô 6 năm nay rồi, nhà Tân Tốt đấy, nuôi 6 năm nay rồi, vẫn cứ đi chợ với nó. Ai bảo là sao ốm vẫn đi chợ, thế nhưng mà không đi chợ ở nhà thì nó cũng chán, không ai chơi với mình, đi rồi thì mình vẫn cũng phải đi. Không kiếm được cái gì nhưng được ít, nhưng mà mình cũng vẫn phải đi, vẫn phải mở đi với em. Nó có tiền điện, tiền đón, tiền điện ở xóm thì ông lớn không lấy bao giờ tiền rác ở ngõ xóm này là ông lớn, ông ấy 6 năm nay rồi là ông không lấy. Ông bảo ông ấy còn làm thì không bao giờ ông ấy lấy tiền điện đi, nhưng mà tiền điện trong nhà thì nhà Tân nó phải gánh là mỗi tháng hơn trăm. Đấy, cô cũng có thành cả bảo là gì đâu, những người có bảo vẫn đi chợ được, chả đi chợ được thì chết à, vẫn cứ phải cố đi chứ. Nói chung là cứ càng mình cứ đi lại thì con càng khỏe. Đúng rồi, mình còn cứ ở nhà thì càng một tí cho gọi là có sức sống, có khỏe mạnh tí. Và vẫn cứ đi chợ, ở nhà thì chơi, ai chơi với mình. Người ta tuổi mình, người ta đi làm hết chứ ai về nhà. Chị xạ được bao lâu rồi? Già được 4 lần rồi, đến lần 5 lần rồi, lần này là lần thứ 6. Thì chắc là hết lần này thì có khi lại phải khám nó xem là nó có biến chuyển nữa không, hay là đây ngày xưa bác Tân thường đi thuốc nam cho kia. Uống thuốc nam thì nếu khỏi thì tốt hơn. Chung là nếu mà nó khỏi thì nó không khỏi được, nó chỉ giữ lại bệnh, nó không phát triển nữa. Nếu nó không phát triển ra. Bây giờ truyền cái này thế, truyền cái hóa chất này thế là nó chỉ kéo dài được thời gian nào đấy thôi. Chỉ kéo dài được thời gian nào đấy thôi. Nó kéo dài được tuổi thọ chứ không được, đúng rồi. Chữa trị là nó chỉ kéo dài được thời hạn được, ví dụ là nghĩa được 3-4 năm thì gì, nhưng mà hôm xuống đấy yên để chữa bệnh cho cô ấy đi, bác sĩ nó bảo thế nó ít tuổi lắm, xuống đến nơi là nó cũng cái gì là nó bảo ngay hôm đi chụp cái lệnh đấy nó bảo cô con bảo thật cô, nếu mà lần này cô đi mổ lần này thì cô phải truyền, cô phải trích xạ đi thì nó mới khỏi được. Còn nếu không cô ra viện, còn cho cô ra viện, còn làm giấy cho cô ra viện, nhưng mà cô không có tiền, cô làm giấy ra viện còn cho cô ra viện, nó bảo thế. Xong sang bên kia mổ thì cái thằng nó bảo thế, ở bên này thằng nó bảo là cô người ta còn không mổ được, cô may còn mổ được, nếu mà nó chạy vào
nhưng mà gan thì không chữa được, nó di căn rồi, chạy vào gan thì là không chữa được, nhưng mà nay thì chạy ra điện thì bây giờ ở đây là hạch lành ngày giữ là bọn cháu mổ được hết. Thế ví dụ như nếu mà mình cái số mà đến điên là mình phải mổ thì cái giá tiền nó cao. Mình phải mổ nếu mà phải mổ ấy. Không hết bao nhiêu tiền. Có mổ cô đợt bây giờ là vừa mổ vừa đóng tiền vào viện, vừa tiền nọ tiền kia là bây giờ cô hết hơn chục triệu, hết 18 triệu, 20 triệu chỉ thế thôi. Xong rồi từ cái lúc mà đi truyền hóa chất này thì mất vài triệu thôi. Nhưng mà may này có thể bảo hiểm nhà nghèo thì nó đỡ. Thế là cô vẫn được trong chế độ nhà nghèo chứ nhỉ? Vẫn được chế độ nhà nghèo. Một tháng thì được mấy trăm? Không được tiền gì thì còn đã bảo đi còn không được một cái gì từ hộ nhà nghèo thì một tháng là phải được hỗ trợ chứ. Không được cái gì. Đây xã nó cấp cho đủ các loại giấy thế này nhưng có được cái gì đâu. Không được hộ nghèo lại không được một cái gì cháu ạ. Hỗ trợ mấy trăm chỉ có được đúng rồi. cấp tiền ăn hỗ trợ không được tiền gì nhưng mà ai ốm mà mỗi năm vẫn được không, ý là trong tưởng là ví dụ như cái hộ nghèo như mỗi một tháng là người ta có độ 200-300 nghìn cái tiền của mình đóng sinh hoạt, tiền điện hay tiền gì đấy. Nó cấp cho cả một cái giấy cô cắt đi rồi kia nhưng mà ở đây thế là người ta chỉ cấp giấy cho mình là sống mình là mình hộ nghèo đúng không? Đấy, là mình không được hưởng chế độ gì. Thì không được hưởng chế độ gì nhưng mà mình đi viện là đỡ đâu. Chỉ đi viện là có bảo hiểm lúc nào thôi chứ còn chế độ mà hàng tháng không có. Thế đấy là nghĩ là khả năng người ta không cho mình đúng không? Tại vì bình thường đây này ở dưới đấy mà người ta làm cái này người ta cho cô hàng bao nhiêu cái để cô làm nhưng mà đây cô làm xong thì nhờ người làm cho mang đến xã mà nó còn không cho chữ ký đây này, không cho chữ ký mang ở xã nó không cho chữ ký đây này. Chữ ký của ai? Xin của lên hỏi cái chị ngũ nhà ngũ thực đấy Nhưng mà người ta bảo là xin của ai? và xin dấu xã. Dấu Mình xã phải là dấu xin gì? chủ tịch. Dấu của công an hay chủ tịch? Mình phải xin của chủ tịch xã chứ. Ủy ban nhân xã Phải xin của chủ tịch xã chứ đây này nó đưa cho già cái giấy này là mấy tháng rồi nhưng mà già có làm đâu. cô thấy thì như cháu cũng với các anh ấy, anh đây thì cũng thật sự là cũng mới biết cái hoàn cảnh cô thì cũng chia sẻ lên trên cộng đồng ấy. Thì thứ nhất là hôm nay ba anh em cháu đến đây là thay mặt là tất cả những cái tấm lòng của Mạnh Thường Quân đã gửi qua cho ba anh em và cháu đến đây là để trao cho cô cái số tiền thì nó là 11 triệu 250 nghìn. Thì cháu trích ra 200 nghìn cháu mua cái gói quà. Thứ nhất là cũng gần Tết rồi để mình thắp hương cho các cụ, và thứ hai là số tiền còn lại là 11 triệu 050 nghìn thì cháu xin phép là cháu sẽ trao lại cho cô. Thì trong khi đó trong cái 11 triệu 250 nghìn này thì bạn Thanh đây thì ủng hộ cô 1 triệu, còn vợ chồng nhà anh chị Quân Hoàng là ủng hộ cô 5 triệu, còn bản thân cháu thì cháu chỉ kêu gọi được một số nhỏ thôi. Thì thứ nhất thì cháu sẽ xin phép là cháu cho cháu đến cái số tiền là chỗ này là 11 triệu 50 nghìn. Có chi phí cái gì đó thì các cháu bỏ ra. Không có chi phí gì cả. Thì cô nhận cho cháu thì cháu xin phép là cháu sẽ đến cái số tiền này là đủ 11 triệu 050 nghìn cho cô ạ. Vâng. Chia sẻ cùng người biết là một sao tay cho hoàn cảnh 5 chứ không 6 ạ. Chỉ là áo thôi. 1 2 3 4 5 7 ạ. 3 4 5 8 ạ. 2 3 4 5 9 ạ. 1 2 3 4 5 10 ạ. 1 2 3 4 5 ạ. 11 ạ. Đây là 50.000 điện. Vâng. Thì chi phí cái gì thì các cháu không có chi phí gì cả. Thật sự cháu cũng thứ nhất là cũng thay mặt cô một tí là thứ nhất là cũng cảm ơn đến tất cả những cái tấm lòng của Mạnh Thường Quân đã gửi cho ba anh em nhà mình hôm nay đến đây để có một cái số tiền nho nhỏ để giúp đỡ cho cô trong cái cuộc sống tiếp theo. Thật sự nói đến bản thân mình ấy, nếu đó là ung thư thì không biết là các bạn có biết sâu về nó không, như đôi bản thân mình biết về bệnh ung thư ấy, thì bao nhiêu tiền của thật sự mọi người thì cũng bay đi hết mọi người. Cái ung thư nó không trừ một ai cả, nó sẽ lấy tất cả mọi thứ đi, từ tiền bạc đến con người. Thật sự là rất chi là khó khăn. Thì hôm nay thì một lần nữa thì Tâm cũng xin cảm ơn tất cả mọi người. Thì cô ấy cũng cô cảm ơn các cháu đã có lòng cho cô, cô cảm ơn. thật sự là cô chẳng biết ai nữa, cô nhờ các cháu là cảm ơn ông. Thì cũng qua vợ chồng nhà anh Quân thì cháu cũng mới biết thôi ạ. Thì vợ chồng anh cũng anh bạn Hành đây thì cũng là người làm. Ở đây cháu xin phép là cái danh sách của những cái 10 gửi cho cháu ấy, đây cháu sẽ gửi lại cô đây. Đấy, địa chỉ hay tên của ai thì cháu cũng ghi hết đây rồi, cả hai mặt đằng sau đây ạ. Và
Thì thực sự là cái hoàn cảnh của mình khó khăn thì mình mới nhờ đến cộng đồng thôi, còn chứ không khó khăn thì mình cũng không nhờ đến cộng đồng gì cả. Giữ gìn sức khỏe là Không già vừa nếu mà già làm đến đâu làm mà không làm được càng ý mà Vâng. bác Tận trả cho mình đây nhiều. là anh em Bác Tận sẵn mà. mọi người có chút tấm lòng thôi thì chả biết thế nào là đủ thôi, tấm lòng gọi là cái động viên, cố gắng. Và tôi cũng xin phép xin chào tất cả mọi người.